Wow, wow, wow. Tôi tưởng là chỉ là mình tôi là có những cái câu chuyện như thế, nhưng tôi không ngờ là anh em ở đây có những người mà có những câu chuyện còn điên rồ hơn rất nhiều. Cái việc mà duy trì một mối quan hệ cũng như là theo đuổi một cô gái mà lâu dài thì nó cũng có rất nhiều cái khó khăn. Thế nên đây là một cái chủ đề mà với cá nhân tôi thấy đây là một chủ đề mà tôi rất tâm đắc, bởi vì tôi có nhiều kinh nghiệm trong cái lĩnh vực này, trong cái chủ đề này. Tôi rơi vào cái trap kiểu này nó tương đối nhiều, nên có khá nhiều câu chuyện để kể cho anh em hôm nay. Bây giờ hãy bắt đầu chương trình với việc mà chúng ta giới thiệu về bản thân. Ở đây có một cái câu hỏi của chương trình, anh em phải chuẩn bị trước để trả lời câu hỏi này. Đấy là cái hành động đỉa đói nhất mà anh em đã từng làm trong quá khứ là hành động như thế nào? Một hành động cực kỳ bẽ bàng, anh em có dám chia sẻ hay không? Thì cứ thong thả nha mọi người, hãy cứ thử nghĩ về cái đời sống tình cảm của mình trong suốt nhiều năm qua và chọn để chia sẻ một cái khoảnh khắc như vậy, được không nào? Xin giới thiệu với mọi người, tôi là Giang Di, năm nay 25 tuổi. Công việc chính của tôi là bán phần mềm marketing cho các doanh nghiệp, và công việc tay trái là hỗ trợ anh em trong cái đời sống tình cảm. Một cái khoảnh khắc, một cái hành động mà đỉa đói nhất, bẽ mặt nhất mà tôi đã từng làm, đấy là việc mà tôi đi theo dõi với một cô gái từ cơ quan của cô ấy. Mục tiêu là để đòi hỏi cô ấy một câu trả lời. Một câu trả lời là tại sao em lại biến mất như thế. Thì khi mà cô ấy gặp tôi và tôi gặp cô ấy ở khi cô ta làm ở trước cửa cơ quan ấy, thì cô ấy rất là khó chịu, và cô ấy làm hành động đó là cô ấy gọi đồng nghiệp chở cô ấy về ngay trước mặt tôi, theo kiểu là trốn chạy khỏi anh chàng này ấy. Sau đó cô ấy về nhắn tin là nếu lần sau anh còn đứng trước cửa cơ quan em nữa thì người gặp anh không phải là em đâu mà là bác bảo vệ. Kiểu như thế. Mình là Duy, 24 tuổi ha, hiện là kỹ sư của điện quan, hay làm về công nghiệp điện. Thì cái lần mà mình gọi là đỉa đói nhất trong một mối quan hệ là khi mà bạn gái mình đột nhiên tỏ ra lạnh nhạt và giống như là ít nói chuyện với mình hơn, là mọi thứ nó trở nên rập khuôn, không còn một cái sự tự nhiên của một cái mối quan hệ bình thường nữa. Thì lúc đấy mình bắt đầu là gọi là tiếng Anh là bomber, tức là dội bom cô ta bằng những cái tin nhắn ấy. Nhắn suốt ngày, nhắn gọi là khá là thường trực luôn. Rồi cái lúc mà cô ta không trả lời tin nhắn của mình á, mình còn lấy điện thoại ra gọi trực tiếp trong lúc cô ta đang học tiếng Anh trên lớp nữa. Thì đấy, thì lúc trong cái mối quan hệ đấy thì mình không để ý, nhưng mà sau khi kết thúc mối quan hệ đấy, cô ta chủ động chia tay, vì không hẳn chủ động nhưng mà mình cảm nhận được cái sự chủ động từ cô ta. Đấy, thì như vậy thì mình mới suy nghĩ lại, xem xét lại những cái sự kiện đã xảy ra trong cái mối quan hệ đấy, là mình cảm thấy là mình fail rất nhiều. Tức là fail từ shit test, fail rồi đỉa đói này kia, là hoàn toàn là fail hết luôn. Mà trong cái mối quan hệ đó thì mình hoàn toàn không để ý những cái sự kiện đó xảy ra, cho đến khi mình nhìn lại thì mình mới thấy là nó rất là tồi tệ. Mặc dù là lúc đó là đã có hơi biết một chút về pick up rồi, về đỉa đói này kia rồi, mà vẫn phải mắc phải sai lầm đấy. Ok, anh rất hiểu câu chuyện của em. Anh hỏi một câu cuối thôi, là cái blue zone, trong tiếng Anh nó cái thuật ngữ này nó gọi là blue zone. Tức là cái chat một đang giặc ở bên cột trái xanh led ở Facebook Messenger ấy và không được rep, thì người ta gọi đấy là blue zone. Thì cái blue zone đấy của em là dài bao lâu, dài bao nhiêu tin nhắn? Em thì không đếm. Nếu mà chat dài như vậy thì em không có chat kiểu đấy, nhưng mà nó khá là thường xuyên đó. Tức là cái cô gái đấy nói chung là đã bạn gái nhau rồi, bạn gái với nhau rồi, thì ý là em nhắn thì cô ấy cũng rep thôi, nhưng mà nó nhạt, nó không có độ sâu sắc trong cuộc nói chuyện. Và đấy thì kiểu cái việc nói chuyện qua tin nhắn nó nhạt hơn nói chuyện ngoài đời thật như nào, thì cái việc mà em với bạn ấy trong cái lúc giai đoạn em để đòi đấy nó còn nhạt hơn cả cái nhạt nói chuyện qua tin nhắn như vậy, mặc dù là vẫn có tương tác qua lại. Ok, anh cảm ơn. Người tiếp theo đi. Anh cảm ơn câu chuyện của Duy, cái câu chuyện rất điển hình thôi. Người tiếp theo là Dũng nhá. Mọi người bây giờ tiết kiệm thời gian, mọi người nói trong vòng 1 phút thôi, mình tính giờ nhá.
Vâng, em chào các anh và các bạn. Em là Dũng ở Hà Nội, 22 tuổi. Còn hiện tại thì em đang học tập và làm ở bên Nhật. Để trả lời cho câu hỏi thì cái thời điểm mà em điểm đói nhất lúc đấy là kiểu em đang ở trong một mối quan hệ không rõ ràng, cũng như câu chuyện của anh ấy, kiểu inbox cũng không xem, xong rồi gọi điện cho họ, xong rồi họ nhấc máy lên và kiểu nói có chuyện gì, kiểu lạnh nhạt lắm đấy. Anh thấy hành động đấy nó chưa bé bàng lắm, nó chưa gọi là bé bàng lắm. Còn kiểu cái việc mà đấy, xong rồi đấy, có cái việc đấy xảy ra, xong rồi họ gọi em lúc nào, thì em đi theo đấy. đó. Ok, lúc nào cũng rảnh sàng. Người ta gọi mình đi chơi này mình phải đồng ý ngay lập tức. Ok, anh biết cảm giác đấy. Ok, cảm ơn. Tiếp theo là đến Linh đi. Linh em. Hello mọi người, thì em là Linh. Hiện tại thì em đang làm việc ở Sài Gòn. Em sinh năm 98. Về cái câu hỏi của anh Giang thì khi em đang kiểu ở trong cái, cũng là cái giai đoạn mà kiểu em cảm thấy bạn ấy lạnh nhạt, xong lúc đấy em đã chủ động chia tay. Nhưng mà vấn đề là bạn ấy đồng ý chia tay, thì lúc đấy kiểu em mới, ý là kiểu lúc em chia tay lúc đấy thì em kiểu cảm giác là để mà tỏ ra giận dỗi hay là tỏ ra kiểu, nhưng mà khi mà bạn ấy đồng ý chia tay xong sau đấy thì bạn ấy đã đang lại đi chơi với những cái người khác, xong em cảm thấy là khó chịu. Các bạn là em làm gì cơ? Anh không, các bạn là em đã làm gì, một hành động của em cơ? Thì sau khi mà bạn ấy đi chơi xong em mới kiểu cảm giác là gọi là gì, hối hận. Sau em bắt đầu kiểu nhắn tin xin lỗi và kiểu muốn quay lại ấy. Ok. Và kiểu đến nhà bạn ấy đứng cả đêm. Rồi rồi không được gọi là không, bạn ấy không xuống, xong giữa đêm chạy về, xong kiểu đến chỗ bạn ấy học thêm rồi này nọ. Ok, anh hiểu. Yes. Yeah. Mọi người hãy bắt chước Linh ở cái đoạn cuối là mọi người hãy đi thẳng vào cái từ khóa rằng là đứng chờ cả đêm, được không? Để tiết kiệm một thời gian cho mọi người. Tí nữa chúng ta sẽ có những cái đoạn khác. Bây giờ đến anh Tuấn đi. Tuấn đang ra ngoài. Đây cũng là một nhân đi xem show ở trên cơ quan. Xin chào mọi người nha, mình tên là Tuấn, năm 92 và đang làm việc ở Sài Gòn. Cái hành động điều đói của mình đó là sau khi mà đã chia tay rồi á, thì mình mọi người biết là trên Facebook nó có hành động mà từ kết bạn chuyển thành bạn thân đó, để mình biết người ta đang làm cái gì trên bay nào rồi là gì đó đó. Ok. Tức là anh bị block nữa. Thế phải dùng một nick khác nữa. Không, dùng chính nick của mình luôn. Đó rồi lên trên mạng rồi tìm hiểu cách để quay lại. Để hồi có một đợt mẹ trên mạng coi mấy đứa nó chỉ gì khi mà chở người ta về rồi xong cái mình chạy tới mình ôm từ đằng sau á, đùa mình làm luôn, bị chửi quá trời. Ok, cảm ơn anh Tuấn. Rồi anh có thể về vị trí chỗ ngồi để tiếp tục nghe rồi. Tiếp nào đến bây giờ đến anh Long đi. Hello mọi người, mình là Long, mình năm nay 27 tuổi, năm 93. Hiện tại mình đang làm PT ở Hà Nội. Đúng không? Thì để vào đề chủ đề luôn thì hành động đỉa đó của mình xuất hiện vào năm 19 tuổi, gọi là mối tình đầu luôn. Đợt đấy là hồi sinh viên năm nhất. Đợt đấy có yêu một bạn bằng tuổi, thì đi với nhau khoảng tầm 3 tháng thì tức là yêu khoảng 3 tháng. Thì sau đấy kiểu mình đợt đấy thì yêu thì chủ yếu qua nhắn tin các thứ là nhiều hơn là còn gặp. Lúc đấy thì không biết để đói là gì đâu, nhưng mà sau này tìm hiểu mới biết đấy là hành động để đói, tức là mình để nhắn tin dài dằng một loạt. Đúng rồi, kiểu như thế. Xong rồi đến đúng một cái bạn ấy kiểu thấy phiền quá rồi chia tay. Xong rồi mình cũng quan tâm thêm một thời gian nữa, kiểu gần như là bỏ qua cái tôi của mình để đi theo người ta, nhưng mà chả có cái bên trò chống gì cả.
Thì đấy là cái hành động để đói mà mình nghĩ là chắc là kiểu nhiều nhất của mình thôi. Còn sau này thì khi mà tìm hiểu nhiều hơn thì không có bị để đói nữa. Ồ thế à? Okay. Anh siêu đấy. Là anh siêu đấy. Khi anh quản lý viết vào rồi mà anh không để đói nữa đấy ạ. Anh nghĩ là anh siêu đấy. Em vẫn bị. mình hạn chế chắc là đến một bước nào đấy thôi, chứ không phải là kiểu 100%. Mình nghĩ là mình làm chủ được. Okay. Em cảm ơn. Tiếp nào. Đến Cường đây em ơi. Em đây ạ. Chào tất cả mọi người. Em là Cường, năm nay 24 tuổi, đang ở bên Nhật, vẫn đang làm sinh viên năm cuối của trường trung cấp này. Hành động để đói của em đó là cái lúc mà cô gái đấy giận dỗi thì em cũng lúc đấy là vừa đi làm về cả ngày tầm 10 tiếng hơn thì phải, em vẫn phải sang nhà cô đấy, nhắn tin hỏi, không biết tại sao cô đấy giận dỗi, em nhắn tin hỏi để đến lúc mà hỏi được một lúc rồi chán quá, đây bảo anh đợi ở dưới, không gặp không về. Thì em đợi đến 3 giờ sáng, đợi cô đấy cho mấy lần như vậy rồi, xong cứ toàn đợi đến 2-3 giờ sáng mới bắt đầu xuống gặp nhỉ. Xong lại ngồi nói chuyện thêm một lúc. Người ta vẫn xuống à? 4 giờ. Người ta vẫn xuống nói chuyện với em à? Vâng. Ok. Nhưng mà nhiều lần như thế ạ. Thì cô đấy ghét quá, thế là không thích quá, có lần còn cho bơ em luôn ấy. Ok. Cho chờ đến đêm, cho chờ hết đêm. Các bạn nói những câu chuyện mà tôi cảm thấy đồng cảm. Tiếp là cảm ơn Cường từ mảnh đất Nhật Bản xa xôi. Còn Đạt em ơi. Thì em sinh năm 98 đang làm việc ở Sài Gòn thì cái hành động đi đói của em đã từng thực hiện là cũng mới đây thôi, là tháng 12 năm ngoái thôi. Là em từng chạy 150 km vào lúc 12 giờ đêm đi xuống hỏi được cái lý do là tại sao lại đi như vậy. Đi Đà Lạt à? Đi Đà Lạt à? Dạ không phải Đà Lạt, cái người đó em tán rất là nhanh, quen cũng rất là nhanh, quen chỉ trong vòng 1 tháng thôi thì đùng một cái người đó biến mất. Nhưng ở đâu mà xong 150 cây số? Dạ là có nghĩa là cái đợt đó là họ về quê, xong rồi họ không nhắn tin gì với em luôn. Ok, em về thẳng quê người ta. Dạ về thẳng quê của họ rồi tìm, tại vì cũng trước đó cũng có biết được cái nhà người đó ở đâu á. Dạ thì em chạy thẳng xuống đó. Kết quả thì em ngồi em đợi, em đứng đó tới sáng luôn. Cái gì đó nó ám mất, và lần đầu tiên em bị như vậy luôn á. Có gặp và có câu trả lời không? Thì cũng có gặp, thì họ kêu là họ cần 30 ngày để suy nghĩ lại, tại vì mọi thứ nó bắt đầu quá nhanh. Sau 30 ngày thì câu trả lời của họ là gì? 30 ngày thì họ có liên lạc lại em, nhưng mà em cũng có người khác rồi. Nhanh lên. Nhưng vấn đề là khi họ liên hệ lại thì họ có đồng ý hay không? Tại vì tự nhiên em không biết được, em chỉ đi đói lúc đó thôi. Và khi mà lúc mà họ liên hệ lại với em á, thì em đã kiểu như em đã không còn hứng thú nữa rồi á. Ok. Chứ không phải không hẳn là em có người khác, nhưng mà đại khái là em cũng có vài mục tiêu khác rồi á. Ok. Có phải là cái cô bé sau đó là cái cô bé mà ở bệnh viện không mà Đạt, hay là sau nữa? Dạ là cái người mà em đang quen đó là làm bên ngân hàng, còn cái bé sau đó không phải là bệnh viện ạ. Đây là câu chuyện bệnh viện của Đạt trên nhóm là một câu chuyện thần thánh. Anh em có thể về anh em search lại trên nhóm Bestell. Ok, cảm ơn Đạt. Rồi, bây giờ đến các bạn offline ở Hà Nội. Chào toàn thể anh em, mình là Việt Anh. Mình sinh năm 93 và hiện tại đang ở Hà Nội. Cái kỷ niệm đỉa đói nhất của mình thì nó là kỷ niệm từ năm 2, là khi mình thích một cô bé và phải nói là mình rất thích cô bé đấy và tán tỉnh rất là nhiều, nhưng mà cuối cùng thì bị bỏ bom một vài lần nhưng vẫn quyết tâm tán tỉnh. Thế xong đến mức độ mà mình không biết nghĩ là mình điên cuồng, mức độ là vào một buổi sáng ngày nghỉ luôn, là mình còn phi tận xe vào giữa nhà mà cô đấy đang ngủ, mình phi vào xe vào giữa nhà và mình gọi cho cả mẹ ra và hỏi xem là có ở nhà không. Đấy, mặc dù lúc trước đó là mình không hề được nhận được phản hồi tin nhắn, nhưng mình vẫn kiểu không biết là kiểu nó điên cuồng như nào, kiểu cảm giác phải gặp bằng được ấy đó. Nhưng mà khi ra gặp thì đó là lần gặp cuối cùng và đừng bao giờ nhìn lại mặt tớ nữa. Đó, kỷ niệm cay đắng nhất. Và sau đó khoảng mấy ngày sau đó thì bắt đầu phát hiện ra là có thấy đi chơi với một người đàn ông, một bạn trai khác. Đó, cay lắm.
Ok, cảm ơn Canh là cảm giác rất là chung ở chúng ta. Xin mời anh Tú. Chào cả nhà nhé. Mình tên là Tú, năm nay 31 tuổi. Cái kỷ niệm điểm đó nhất của mình là nhắn tin cho một người, mình cũng bị fan zone, không thể nào được. Xong rồi đúng ấy lúc chính xác là lúc đấy tầm 2 giờ sáng, cũng phi từ nhà từ Hà Nội. Chính xác 2 giờ sáng. Rồi lúc ấy đầu cũng quản chỉ có nghĩ đến người ta thôi, không biết làm nào cũng là làm được. Giống chi phi đúng không, cũng tương đối xa đấy, từ đây về tí Cần Lạng Sơn. Mẹ cũng cũng nói chung là nó bởi vì mình bảo nghĩ làm rình nghĩa là biết sáng hôm sau cũng phải đi ngoài đường mà xa gì nữa đúng không. Đó thì đấy, đi từ đấy để gần sáng rình phục xích để sáng rủ đi ăn sáng. Có rủ được không anh? Gì? Có rủ được không? Rủ được thì nói chuyện gì? Đi về vừa đói à? Gì? Đi về vừa đói à? Về rất là đói, chung là cái đúng là cái cảm xúc không phải là kiềm chế được ấy. Nói chung là đấy, thế mình nhiều lúc xong rồi mình nghĩ lại sao mình phải như thế nhỉ. Nói chung là kỷ niệm thì còn cái đáng hơn nhiều, mà cái đấy là ấn tượng nhất trong lòng mình. Ok. Chào anh nhé. Xin chào mọi người, em là Kiên, năm nay em 18 tuổi, sinh viên của Đại học Giao thông Vận tải. Thì cái kỷ niệm điểm đó nhất của em là năm lớp 12 em có tán một chị nhưng mà không đổ. Thì chị ấy có từ chối, chị bảo chị không thích phi công. Nhưng mà em vẫn cứ theo đuổi, nói chung là hát, hước, đàn, nước, cái gì cũng làm hết rồi. Kể cả chị có công khai có người yêu nhưng mà em vẫn rủ đi chơi. Em có đàn trước công chúng không? Không, em chỉ gửi riêng thôi. Cái đàn gửi video à? Vâng. Nhưng mà chị ấy vẫn không đồng ý, kể cả đi uống nước không đồng ý. Nhưng mà đến một ngày thì chị ấy chặn tin nhắn thì thôi, không nhắn tin được nữa. Để có dừng tin nhắn thôi, chứ chưa đến mức khóc như một số anh em ở đây là điện lý hết thôi, vượt muôn trùng đại dương. Xin chào cả nhà. Mình tên là Lâm, mình sinh năm 94 và hiện tại thì mình đang làm công việc liên quan đến marketing, quảng cáo Facebook và cũng đang có tự kinh doanh online, đang gây dựng gọi là cái nền móng. Thì thực ra là cũng khá là hồi hộp, bởi vì là từ trước đến giờ là mình cũng không quen nói trước đám đông, kể cả đám đông có vài người lại khá là hổ run. Và một cái nữa là cũng chưa chia sẻ, nhưng mà ít khi chia sẻ những cái câu chuyện thế này, nhưng tại vì hôm nay ngồi đây thì thấy anh em rất là cởi mở ấy, thì mình cũng chia sẻ cái kỷ niệm mà hồi mà mình gọi là điểm đỏ nhất trong cái cuộc đời mình, đó là khi kết thúc cái mối tình đầu tiên với cái người yêu đầu tiên của mình. Thì hồi đó là mình đỉa đói theo kiểu là từ lúc yêu cơ, tức là trong cuộc sống của mình thì chỉ có mỗi cô gái đó và coi như là không có một cái gì khác trong cuộc sống ngoài tình yêu cả. Nên là cô gái đó cũng rất là nhanh chán mình hồi năm nhất đại học. Và thậm chí là có người yêu mới trong khi vẫn đang yêu mình. Nói tóm lại là mình bị cắm sừng, khá là cao. Thế là mãi về sau mình phát hiện ra, bởi vì là mình cứ nghĩ là bạn ấy rất là chung thủy, nhưng về sau mình phát hiện ra theo một cách, tức là mình vẫn có cảm giác là bạn ấy khác. Về sau phát hiện ra thì mình khá là điên theo kiểu như là trong phim. Tức là mình nhớ nhiều hành động lắm, ví dụ như cái việc là mình hồi đấy là bạn ấy ở trọ ở bên Kim Mã, thì mình không biết nhà trọ bạn ấy ở đâu, thế là mình chắc phải đi tầm vài chục nhà bên Kim Mã, hỏi từng nhà một là xem có bạn ấy ở đấy không. Có cả từng nhà luôn hỏi. Thì có cái con phố Kim Mã là mình đi dọc cái con phố đấy, xong hỏi từng nhà, xong rồi mình biết số, tức là cái người yêu mới của bạn đấy mình cũng biết số, thì mình cũng hỏi, mình gọi liên tục, mình hỏi đến mức mà cái bạn người yêu, cái bằng tuổi mình, bạn người yêu mới của cái em đấy cũng phải bảo là bây giờ tao lưu số của mày là tao phải để một cái chuông nó khác biệt hay tiếng con vật ấy, để cho là biết mỗi khi mình gọi đến để tao thì cũng có mình cũng bảo, tức là mình kiểu mình khá là cục ấy, nên là mình cũng bảo gặp nhau để giải quyết. nhưng mà cuối cùng là, tức là cuối cùng là về sau là bị can, tức là rất là nhiều người can, tức là anh em, bởi vì là hồi đấy là mình cũng có những anh em sẽ rất là thân, mà những anh em đấy là cũng can mình. Và chính ra từ cái thời điểm không đang muốn chia sẻ từ cái thời điểm mà cái người yêu mới của em đấy bảo là lưu số của mình thành tiếng con vật ấy, thì mình kiểu cảm thấy khá là nhục, nên đâm ra là mình cũng thay đổi, là mình không, tự nhiên là mình không như thế nữa. Và sau đấy là mình chính xác là thời điểm đấy là mình thay đổi hẳn, là
trước khi mà yêu em đấy là trước khi chia tay thì là kiểu là cả cuộc sống là chỉ có mỗi tình yêu, nhưng sau đấy thì ngoài cuộc sống ra thì ngoài tình yêu ra có những cái khác nữa, thì những cái khác đấy thì có thể mình sẽ chia sẻ vào một dịp khác. Tiếp lời anh Lâm tí, đúng là cuộc đời này chỉ có tình yêu thôi, không có tình yêu nó vô vị lắm. Nhưng tình yêu ai mới là cái chuyện khác. Nhiều người là cứ lầm tưởng nhiều người là cứ lầm tưởng là cô ấy là tình yêu của đời mình, nên coi cái từ tình yêu gắn liền với một cô gái thực chất là không hẳn thế. Thế nên chúng ta có thể là nói về tình yêu rộng hơn. Xin mời anh Quốc. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Quốc. Năm nay mình gần 30 tuổi, hiện tại đang là ông chủ nhỏ trong một công ty nhỏ. Thì cái điều đói của mình thì cách đây khoảng 10 năm, hơn đấy thì là mối tình đầu ấy. Thì ngày xưa mình học ở Hà Nam thì mình có bị chia tay, mà mình có đi bộ 60 cây. Đi bộ 60 cây là từ Hà Nam đến Hà Nội. Nhưng mà không phải để gặp, tức là mình muốn gặp thôi. Thì lên đấy để thỏa mãn cái cảm xúc thôi. Thì mình nghĩ đấy là cái hành động để đói nhất của mình. Rồi, cảm ơn mọi người. Đi bộ không phải đi xe. Tức là lúc đấy thì kiểu khóc ấy, khóc rồi cứ lang thang vừa đi vừa khóc và đi. Tức là mình không xác định là mình sẽ lên gặp cô ý, mà là mình xác định là tự mình đi, mà đến lúc mà lên Hà Nội rồi mình mới biết là mình đang ở Hà Nội và trước cửa nhà cô ý. Thì cũng bằng tuổi cậu này, bằng tuổi 18. Đi từ sáng đến tối là đến nơi rồi, 60 cây thôi. Lúc về thì lại qua nhà bố mẹ luôn. Thì nhà mình ở đây luôn mà, thì bộ về nhà luôn. Ngày xưa học Hà Nam. Rồi, cảm ơn mọi người. Anh hợp thức hóa với wow. Như cái lời giới thiệu trong cái sự kiện thì tôi bảo là đây là một cái không gian an toàn hiếm có cho các chàng trai để có thể là chia sẻ những cái câu chuyện nó yếu đuối và nó đau đớn như thế. Tôi tưởng là chỉ là mình tôi là có những cái câu chuyện như thế, nhưng tôi không ngờ là anh em ở đây có những người mà có những câu chuyện nó còn điên rồ hơn rất nhiều, và rất là vui cái không gian mà để anh em có thể là thỏa mãn cái cảm xúc của mình. Tôi thấy là rất buồn cười là mọi người đàn ông cho dù trông mạnh mẽ đến đâu thì đều có những cái khoảnh khắc yếu đuối, và hành động gọi là hành động đấy nó chỉ để thỏa mãn cái cảm xúc mà thôi. Bây giờ có một điểm rất là tuyệt vời nữa, rằng là anh em bây giờ kể lại cái câu chuyện đấy, có thể là vừa năm ngoái, có thể là 10 năm trước, thì đều có điểm chung rằng là chúng ta đều cười vào cái khoảnh khắc đấy. Chúng ta đều cảm thấy rằng là thời điểm đấy mình thật là bullshit, mình thật là tệ hại, nhưng cũng thật là vui khi mình đã có những cái cảm xúc như vậy.